10 công viên nước bị bỏ hoang trên thế giới và những sự thật rùng rợn phía sau. Công viên nước là một trong những hoạt động mùa hè phổ biến nhất cho các gia đình. Tuy nhiên, có thể do chủ nhân gặp vấn đề tài chính, do thiên tai hoặc tai nạn, nhiều công viên nước trên thế giới đã bị bỏ hoang trong suốt những năm qua. Một số nơi trở thành địa điểm thu hút nhiều nghệ sĩ tạo ra các bức ảnh vẽ sáng tạo, nhưng cũng là nơi không bao giờ thấy xuất hiện bóng dáng người. Thì từ công viên nước Dolores ở Newberry Springs, California đến công viên Aquarium ở Slovenia, Italia đều là những cái địa điểm đến lý tưởng của hàng trăm du khách mỗi dịp hè. Dưới đây thì An sẽ chia sẻ 10 cái công viên nước bị bỏ hoang trên khắp thế giới và những câu chuyện đằng sau nguyên nhân tại sao từ một địa điểm thu hút khách biến thành nơi hoang tàn không một bóng người. Thì cái địa điểm đầu tiên An sẽ chia sẻ đó chính là công viên nước Dolores ở Newberry Springs, California, thuộc sở hữu của một doanh nhân địa phương, xây dựng vào đầu những năm 1960 và đặt theo tên vợ. Thì đến đầu những năm 1970, địa điểm này trở thành một trong những công viên nước nổi tiếng. Tuy nhiên, đến cuối những năm 1980, lượng du khách giảm dần và công viên phải tuyên bố đóng cửa. Đến năm 1998, công viên được mở cửa trở lại và đổi tên thành Rock Ahola. Nhưng gặp một cái tai nạn bất ngờ khiến một nhân viên bị liệt và dẫn đến sự sụp đổ của Rock Ahola. Thì đến năm 2002, công viên mở lại đổi tên thành Discovery Water Park và hoạt động trong 2 năm. Đến nay công viên trở thành di sản, là một trong những địa điểm hấp dẫn của các nhà làm phim. Thì cái địa điểm tiếp theo đó chính là công viên nước River Country của Disney ở hồ Buena Vista, Florida. Thì công viên được khai trương vào năm 1976, đóng cửa vào năm 2001. Cùng với Discovery Island, đây là một trong 2 công viên Disney hiếm hoi bị đóng cửa vĩnh viễn. Nguyên nhân chủ yếu là do khách du lịch lo sợ sau khi xuất hiện nhiều vụ tai nạn thương tâm tại đây. Năm 1980, một cậu bé 11 tuổi đã chết sau khi mắc phải một căn bệnh hiếm gặp do sinh vật Amoeba trong nước gây ra. Năm 1982, một cậu bé 14 tuổi chết đuối ở cuối máng trượt, và đến năm 1989, cậu bé 13 tuổi khác bị thiệt mạng vì lý do tương tự. LA Aquatic Paradise ở Sitges, Tây Ban Nha. Công viên này được mở cửa vào đầu những năm 1990. Sau 2 năm, một vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra tại công viên, khiến một đứa trẻ thiệt mạng. Vụ việc khiến công ty chủ quản mắc vào một khoản nợ lớn, dẫn đến kết cục buộc phải đóng cửa. Sau khi đóng cửa, công viên mục nát trở thành nơi của các nghệ sĩ graffiti để lại dấu ấn đầy màu sắc qua những tác phẩm. Thì tiếp theo là công viên nước Atlantis ở Truro, Australia. Công viên khai trương vào năm 1981, thu hút khách tham quan với nhiều trò giải trí hấp dẫn, trong đó có chương trình biểu diễn của cá heo. Thì tuy nhiên vào năm 1990, công viên thì đóng cửa do sự cố tài chính. Còn công viên nước Madagascar Beach Pavilion ở Cape Town, Nam Phi được xây dựng vào năm 1991, là một trong những khu nghỉ mát nổi tiếng trước khi đóng cửa vì lý do tài chính. Giờ đây, nó là cái địa điểm thu hút các nhiếp ảnh gia đến ghi hình vì phong cảnh khác lạ sau những cồn cát xâm chiếm ở khu vực. Không thể không kể đến công viên nước Water Wonderland ở Midland, Odessa, Texas, Mỹ. Đây là một điểm đến nhộn nhịp của gia đình vào những năm 1980. Vì cuộc khủng hoảng tài chính, công viên đã nộp đơn xin phá sản vào những năm 90, cộng với một
vụ kiện sau khi đứa trẻ bị thương khi chơi ở đó. Water Wonderland đã đóng cửa. Năm 2018, công viên đã được bán lại cho một chủ mới và có kế hoạch mở cửa trở lại. Tuy nhiên cho đến nay, công viên vẫn đang trong quá trình xây dựng. Kế tiếp đó chính là công viên nước Safari Lagoon ở Padang, Selangor, Malaysia. Công viên được xây dựng trên sân thượng của một trung tâm mua sắm. Đây từng được gọi là một trong những công viên giải trí lớn nhất Đông Nam Á khi khai trương vào năm 1998. Hai yếu tố dẫn đến việc đóng cửa của công viên nước vào năm 2007 là do Safari Lagoon bị tố hoạt động không giấy phép trong suốt 8 năm và khiến một nhân viên thiệt mạng sau khi mắc kẹt trong khoang bơm nước áp lực. Công viên giải trí Fyn ở Arup, Funen, Đan Mạch. Công viên khai trương vào những năm 1980, sau đó đã phải đóng cửa vì phá sản vào năm 2006. Công viên Winsville ở Vinland, Ontario, Canada. Công viên đóng cửa vào năm 2002 và trở thành địa điểm thu hút các nghệ sĩ graffiti tới lui để thể hiện tài nghệ. Trước đó, công viên là địa điểm vui chơi lý tưởng cho nhiều trẻ em với những trò chơi mới hấp dẫn như cầu trượt, dòng sông lười. Và cái địa điểm cuối cùng An sẽ chia sẻ đó chính là công viên Avaria ở Pinarella di Castelli, Ravenna, Italy. Xin lỗi các bạn là do là cái An không biết là An có phát âm chuẩn những cái từ địa danh không, thì nếu các bạn nghe mà các bạn có thể hình dung được thì các bạn có thể bỏ qua. Thì cái nơi đây từng là địa điểm phổ biến trong thập niên 90, thu hút khách du lịch với những hoạt động tiện nghi linh hoạt bao gồm bóng chuyền, bãi biển, sân tennis, bên cạnh một số trò chơi thông thường như ván trượt, bể bơi. Thì vào ban đêm, công viên Aurora được biến thành một sàn nhảy nhưng đã bị đóng cửa vào năm 2004. Và trên là những địa điểm mà An chia sẻ cho các bạn, đó chính là top 10 công viên nước bị bỏ hoang trên thế giới và những sự thật rùng rợn phía sau. Thì các bạn nếu thấy hay nhớ ấn like, subscribe và ấn nút chuông để nhận thêm những video mới từ An nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào một cái video gần nhất.